Chào các bạn. Thì hôm nay Anh đi qua xin giới thiệu với các bạn là một cái mạch để mà mình điều khiển động cơ DC cho các bạn. Thì cái mạch này cái tên của nó là L298N. Cái mạch này nó cấu tạo như thế này, nó gọi là một cái cầu H đôi. Cái con IC này là các bạn thấy trên màn hình là cầu H đôi. Thì mình muốn nói cái cầu H là gì để mình giải thích cho các bạn dễ hiểu ha. Cầu H là cái mạch nó như thế này. Thì các bạn thấy bốn con capacitor với một cái động cơ DC thôi. Đó. Thì bốn cái con capacitor này nó giống như là cái khóa khóa đóng cắt điện, cái cục tắt nhà các bạn thôi chứ không có gì, nhưng mà nó đấu theo kiểu này nè. Có nghĩa là đối với điều khiển động cơ DC á, nó rất là dễ, các bạn điều khiển chiều quay của nó rất là dễ, là các bạn cấp ví dụ như cực dương bên đây cực âm bên đây thì nó chạy thuận, mà cực dương bên đây cực âm ngược lại đây thì nó chạy ngược lại. Thì các bạn thấy cầu H là bốn cái con công tắc này, đầu tiên á, là mình muốn chạy thuận thì mình đóng cái công tắc Q1 với Q4, có nghĩa là dòng điện để đi từ nguồn dương nó chạy qua bên đây, nó qua động cơ xong nó đi xuống mát thì nó chạy cực thuận. Nhưng mà khi mà các bạn muốn chạy ngược á, thì các bạn mở Q3 với Q2 thì dòng điện nó sẽ chạy từ bên phía bên đây qua, để chạy vô cực âm trước rồi chạy qua cực dương và nó đi xuống đây thì nó chạy ngược chiều lại các bạn ha. Còn nếu mà các bạn muốn nó chạy thuận, chạy nhanh chạy chậm á thì các bạn áp cái nguồn điện áp vô thấp hay cao đó để gọi là cầu H. Thì cái con IC này, cái mạch này, cái mạch L298 này nó là mạch cầu đôi, có nghĩa là nó hai cái mạch cầu H giống hồi nãy nằm trên một con IC này thôi, và nó điều khiển cho hai động cơ để làm gì các bạn, để mà điều khiển được những con robot mà có hai cái bánh xe đó. Thì cái này nó điều khiển cái AO1 AO2 này, nó điều khiển cho động cơ thứ nhất, và AO3 AO4 nó điều khiển cho động cơ thứ hai. Rồi ở cái phần này, chỗ này là nguồn cấp. Thì nguồn cấp thì nó cấp được cái maximum là 12V, và cái dòng điện cho cái động cơ đó là 2 ampere cho mỗi động cơ các bạn. Thì hai động cơ, mỗi động cơ 2 ampere, thì các bạn không thể lắp cái động cơ công suất quá lớn thì nó làm cho cái mạch này nó bị quá tải các bạn ha. Rồi các bạn thấy cái châm đây không? Khi mà các bạn lấy cái châm ra thì các bạn xài nguồn riêng, còn nếu mà các bạn cắm cái này thì cái châm này vô thì nó sẽ lấy cái nguồn 24 12V này, nó tạo ra một cái điện áp 5V, nó cấp ở đây để cho các bạn lấy cái nguồn này các bạn cấp cho Arduino. Thông thường khi mà mình làm những cái dự án ở đây á, thì cái Arduino nó để tại chỗ thì mình cấp, mình lấy nguồn của cái máy tính, nhưng mà thật ra khi mà làm cho một cái robot đó thì nó phải lấy nguồn 5V, thì các bạn sẽ lấy từ đây các bạn cấp cho nó luôn. Chút nữa mình sẽ minh họa để các bạn coi ha. Rồi đây cái phần quan trọng nhất là cái chân điều khiển. Các bạn có thể thấy là ở đây mình có 8 chân rồi các bạn. Đây 6 chân đó, thì hai cái chân này nó ở đây nó có cái chân đầu và chân cuối, cái chân enable A và B nè. B nó có cái châm, có nghĩa là sau khi bạn gắn cái châm này vô thì các bạn cấp nguồn 5V trực tiếp cho cái chân enable A với B. Thì là sao, là lúc đó động cơ nó luôn luôn nó quay maximum rồi, điều khiển tốc độ nó không được rồi cái đó là các bạn hiểu là enable là vậy, có nghĩa là các bạn cấp cho nó một cái dãy xung từ 0 cho tới 255 nha các bạn. Thì tại sao có số 255? Tại vì Arduino của mình á, output của nó analog output của nó là 8 bit. Các bạn lấy 2 mũ 8 nó ra 256, nhưng mà mình đã nói rồi, đối với máy tính á, mà điều khiển analog á, thì mình bớt đi một đơn vị thì nó còn 255 vậy thôi. Thì khi mà các bạn muốn động cơ chạy maximum, các bạn cấp vô đây một cái tín hiệu analog là 255 cho mình. Còn nếu mà chạy chậm bằng không á là nó không chạy, mà thí dụ 100 thì chạy chậm hơn, ví dụ vậy. Rồi còn tiếp tục nha, cái chân in 1 in 2 là điều khiển cho động cơ thứ nhất. Thì nếu mà các bạn cấp nguồn dương vô đây, nguồn âm vô đây thì chạy thuận, mà ngược lại nguồn âm vô in 1 mà nguồn dương vô in 2 thì nó chạy ngược chiều. Thì do đó là ba cái chân đầu tiên này là điều khiển cho động cơ số 1 bên đây, và ba cái chân còn lại điều khiển cho cái động cơ số 2 bên kia, vậy thôi. Còn cái chân enable này là chân quyết định tới tốc độ các bạn ha. Rồi chỉ vậy thôi. Các bạn nhớ cho mình là cầu H quá đơn giản, với là cái mạch này là cầu H đôi, thì nó có cái điều khiển như vậy thôi. Rồi ở đây là phần đấu nối hardware các bạn ha. Để các bạn nhìn kỹ giúp mình. Thì bắt đầu đây là phần nguồn. Như bên kia mình nói là phần nguồn đây cấp đó là mình dùng một cái nguồn 12V ở ngoài cấp giao ha. Ở đây mình làm cái sợi dây nối đó. Rồi một cái quan trọng nhất nữa là các bạn phải nhớ là đây có sợi dây mình nối vô cái chân rau của cái bo mạch này luôn. Mình nối qua để cắm vô chân rau của Arduino ha. Các bạn nhìn thấy mình là thì tất cả những cái thiết bị mà điện tử đó mà nó kết nối nhau á, các bạn phải cắm chân rau chung, không phải chỉ riêng cái mạch Arduino này với lại cái con L298 này ha. Thì cái dây này là phải nối nó mới hoạt động được, nó liên kết được ha, nó mới điều khiển nhau được. Rồi dây này á, là dây mình để sẵn vậy thôi, mình để không, để chút mình thử cho các bạn coi. Ở đây khi mà các bạn chum cái chum này lại nè, thì nó qua một cái ổ áp, nó đưa cái nguồn 5V vào đây để chi, để mình cấp nguồn cho Arduino các bạn. Trong trường hợp mà các bạn gắn con Arduino lên cái xe này á để nó chạy á,
thì nó phải lấy nguồn từ cái mạch này luôn ha, thì nó mới gọn được, dễ phần cấp nguồn nó mới gọn được. Rồi cái này là mình gắn một cái động cơ, động cơ phía bên trái ha, động cơ ngay chân output 1, output 2 nằm bên đây. Ra cái động cơ thứ nhất và động cơ thứ hai thì mình đấu output 3, output 4 cho cái động cơ bên kia, hai bánh xe bên kia. Rồi cái tiếp là cái chân điều khiển, thì các bạn để ý là 3 chân phía bên này nè, đó là điều khiển cho động cơ bên đây, và 3 chân bên kia điều khiển cho động cơ kia. Thì gồm có là chân enable 1 nè, in 1, in 2 và in 3, in 4 với lại enable 2 cho cái động cơ bên kia ha. Thì tương tự vậy mình đóng phía bên Arduino các bạn coi. Thì các bạn nhìn ha, thì mình bắt đầu từ chân số mình đấu vào á, là động cơ thứ nhất á, là mình đấu vào 5, 6, 7, và động cơ thứ hai thì mình đấu là 8, 9, 10. Thì cái đó ở cái chân như các bạn mình giải thích rồi, cái chân mà enable á, enable 1 và 2 á, do động cơ A và động cơ B á, rồi mình phải dấn vô cái chân có dấu ngã nha các bạn. Thì lúc đó mình mới điều khiển được tốc độ, tại vì nó là chân đá sung á, BWM ha các bạn ha. Rồi thì đó là phần hardware. Giờ mình trở lại máy tính một lần nữa để mình giải thích code và mình nạp cho nó chạy. Rồi bây giờ mình sẽ qua cái phần code. Cái phần code thì mình chuẩn bị hai cái phần code đơn giản để các bạn hiểu ha. Đầu tiên các bạn coi thì mình điều khiển chỉ có một cái động cơ thứ nhất thôi, là mình đặt cái enable 1 này nè là chân số 5, in 1 là chân số 6, in 2 là chân số 7, là mình điều khiển một cái động cơ duy nhất thôi. Sau mình đặt một cái biến là tốc độ. Thì các bạn biết là mình set ở đây là 120, nhưng mà maximum là 100 là 255 các bạn. Thì chút xíu nữa mình sẽ thay đổi các bạn sẽ biết. Rồi cái phần mà setup á, là mình cho cái phần mình báo là pin mode cho ba cái chân đó đều là output hết. Rồi cái phần mà bắt đầu điều khiển á, thì mình đưa analog drive vô, là mình ghi vô cái chân điều khiển của động cơ đó là cái tốc độ speed ở đây mình đã quyết định tốc độ speed ở đây 120 ha. Rồi sau đó mình cho cái chân in 1 là 1, chân in 2 là 0, và mình cho nó delay 1 giây, và sau đó là mình cho hai chân đều không để cho nó ngừng lại. Thì coi như là nó sẽ chạy thuận trong vòng 1 giây và ngừng 3 giây và lặp lại liên tục. Bây giờ mình nạp cái code xuống các bạn coi ha. Rồi đây là cái camera của mình rồi. Thì code để khi mình nạp xong mình sẽ cắm cái nguồn 12V vô. Thì các bạn thấy bây giờ mình cắm nguồn 12V vô nha. Thì các bạn thấy không, bây giờ nó sẽ chạy động cơ bên đây, động cơ bên đây ha, động cơ bên đây nè, nó sẽ chạy đó 1 giây và nó gần 3 giây. Rồi bây giờ mình cho nó chạy nhanh thôi, mình cho 255 luôn các bạn, và mình cho nó chạy ngược lại bằng cách là mình đổi hai số này, một cái không ngược lại, rồi đao xuống thì các bạn sẽ thấy nó chạy ngược lại. Rồi nó đang ngập rồi đó. Rồi nó chạy ngược lại đó, nó chạy ngược lại ha. Muốn chạy ngược lại, nhưng mà chạy ngược lại đây là tốc độ nó nhanh hơn đó. Rồi bây giờ qua chương trình thứ hai. Chương trình thứ hai thì mình sẽ cho cũng giống như vậy thôi, nhưng mà mình đưa ba cái chân của cái động cơ thứ hai vào đây. Mình cũng set up y chang như vậy, nhưng mà mình đưa cho hai cộng khác nhau. Mình cũng pin mode ở đây, có nghĩa là mình báo cho 6 chân đều là output. Rồi xong các bạn để ý đây thì mình set hai cái chân enable cũng là cái tốc độ giống nhau đó. Và cho nó chạy thuận với nhau hết đó. Rồi y chang như vậy nhưng mà thêm một cái động cơ nữa. Rồi bây giờ mình nạp xuống. Rồi, đó các bạn thấy không, nó đang chạy ở cái tốc độ cùng nhau là 120. Bây giờ mình sẽ giảm tốc độ, mình xóa chậm, mình cho nó 80. Rồi mình đào xuống, rồi các bạn coi thì nó sẽ hai động cơ sẽ quay nhưng mà với một cái tốc độ chậm hơn. Rồi nó nào đó các bạn, rồi hai động cơ chạy chậm hơn với tốc độ là 80. Rồi thì bây giờ là mình sẽ làm một thao tác nữa duy nhất thôi cho các bạn coi, là mình sẽ rút nguồn của Arduino này các bạn, rút nguồn ha. Arduino rồi mình sẽ lấy cái dây dương màu cam đó, mình sẽ cắm vô, mình cấp nguồn cho Arduino để cho Arduino chạy. Đầu tiên là mình rút nguồn chính trước đi, rồi mình cắm vô cái chân 5V các bạn để ý ha, chân 5V để mình cấp nguồn cho nó, cấp nguồn trên đây đi các bạn. Chân 1, 2, chân số 3, chân 5V ha, thì mình cấp nguồn cho nó và cắm vô thì coi như là nó không nhận nguồn từ máy tính đó là các bạn. Để các bạn hiểu là mình có thể lấy cái nguồn ở đây mình cấp trực tiếp cho Arduino nó chạy chung với lại cái mặt cầu này. Thấy chưa các bạn? Ở đó coi như là cái động cơ nó hoàn toàn nó được, cái Arduino nó hoàn toàn nó không có dính líu gì với máy tính được, nó lấy nguồn từ cái mặt cầu hát luôn. Các bạn thấy không?
Rồi qua cái video thứ kế tiếp á, mình sẽ tiếp tục với cái bài này mà mình hướng dẫn các bạn cái chương trình lập trình mà đặc biệt để cho điều khiển cái dạng robot xe này các bạn. Robot dò lai, robot điều khiển từ xa, robot khi mà dùng ultrasonic sensor để mà dò đường tự chạy ha. Rồi mình xin hết và cảm ơn.